Đoạn clip ngắn về lễ tái hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã gây chấn động làng giải trí, và những hình ảnh thân mật của họ gần đây đã lan truyền chóng mặt. Tin đồn trong giới giải trí vốn xuất hiện mỗi ngày, có những tin chỉ tồn tại vài giờ rồi biến mất, có những câu chuyện vừa xuất hiện đã nhanh chóng bị phủ nhận, nhưng cũng có những khoảnh khắc khiến cả mạng xã hội gần như dừng lại vài giây vì bất ngờ. Và đoạn clip ngắn được cho là ghi lại lễ tái hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã tạo nên cảm giác như vậy. Mọi chuyện bắt đầu từ một đoạn video ngắn lan truyền trên mạng, không rõ nguồn gốc đầu tiên xuất phát từ đâu, chỉ biết rằng trong clip, một người phụ nữ có vóc dáng và gương mặt rất giống Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trong bộ váy trắng đơn giản nhưng thanh lịch, bên cạnh cô là một người đàn ông có dáng vẻ và thần thái giống Phùng Thiệu Phong. Không gian xung quanh được trang trí nhẹ nhàng với hoa trắng và ánh đèn vàng dịu, không phải kiểu tiệc cưới xa hoa của giới giải trí mà giống một buổi lễ kín đáo chỉ dành cho những người thân thiết. Điều khiến đoạn clip gây chấn động không phải là chất lượng hình ảnh quá rõ nét. Thực tế, video khá ngắn và được quay từ khoảng cách xa, nhưng chính sự mơ hồ ấy lại khiến trí tưởng tượng của công chúng bùng nổ mạnh hơn bao giờ hết. Chỉ vài giờ sau khi xuất hiện, đoạn video đã lan truyền với tốc độ chóng mặt trên Weibo và nhiều nền tảng khác. Các từ khóa liên quan đến Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong và cụm từ tái hôn nhanh chóng leo lên bảng tìm kiếm nóng. Điều thú vị là phản ứng đầu tiên của cư dân mạng không hoàn toàn là nghi ngờ. Rất nhiều người lập tức cảm thấy xúc động, có lẽ bởi cuộc hôn nhân trước đây của họ từng để lại quá nhiều tiếc nuối. Sau khi ly hôn, dù cả hai đều giữ im lặng và không tạo ra bất kỳ tranh cãi nào, công chúng vẫn luôn tồn tại một cảm giác rằng câu chuyện ấy chưa thực sự kết thúc hoàn toàn. Và rồi đoạn clip ấy xuất hiện đúng vào lúc gần đây hình ảnh thân mật của họ liên tục bị lan truyền. Có người bắt gặp họ cùng xuất hiện tại một nhà hàng riêng tư. Có người nói rằng hai người được nhìn thấy cùng đưa con trai đi chơi. Có những bức ảnh cho thấy họ đứng cạnh nhau với khoảng cách rất gần. Không có những cử chỉ quá công khai, không nắm tay, không ôm nhau trước đám đông, nhưng chính sự tự nhiên ấy lại khiến mọi thứ trở nên đáng chú ý hơn. Nhiều người bắt đầu phân tích từng chi tiết nhỏ. Trong một bức ảnh được lan truyền mạnh, Triệu Lệ Dĩnh cúi đầu chỉnh áo cho con trai, còn Phùng Thiệu Phong đứng cạnh nhìn cô vài giây trước khi quay đi. Khoảnh khắc ấy rất ngắn, nếu nhìn bình thường có thể chẳng có gì đặc biệt, nhưng với những người từng theo dõi câu chuyện của họ suốt nhiều năm, ánh mắt đó giống như chứa rất nhiều cảm xúc chưa được nói ra. Có lẽ điều khiến công chúng bị cuốn vào câu chuyện này không phải chỉ vì yếu tố tình cảm, mà vì nó chạm đến niềm tin rất sâu trong lòng con người rằng có những người dù đã rời xa nhau, vẫn không hoàn toàn biến mất khỏi cuộc đời nhau. Trong những năm sau ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong gần như không công khai nhắc nhiều về đối phương, họ giữ khoảng cách vừa đủ trước truyền thông, không phủ nhận quá mạnh khi xuất hiện tin đồn gặp lại, nhưng cũng không xác nhận bất kỳ điều gì. Chính sự im lặng ấy khiến mọi suy đoán càng có không gian phát triển. Một số người cho rằng đoạn clip tái hôn chỉ là sản phẩm cắt ghép hoặc hiểu lầm từ một buổi tiệc riêng nào đó, những người khác lại tin rằng nếu thật sự tái hợp cả hai chắc chắn sẽ chọn cách giữ kín thay vì công khai rầm rộ, bởi họ đã từng trải qua quá nhiều áp lực từ dư luận trong cuộc hôn nhân trước. Điều đáng chú ý là lần này phản ứng của công chúng không mang quá nhiều sự tò mò tiêu cực, thay vào đó là cảm giác xúc động và hy vọng. Rất nhiều bình luận xuất hiện với nội dung như: nếu thật sự quay lại thì quá tốt rồi, có lẽ họ vẫn chưa hết duyên, con trai chắc sẽ rất hạnh phúc, hay đây là lần đầu tiên tôi mong một tin đồn là thật. Sở dĩ cảm xúc của công chúng mạnh như vậy là bởi cuộc hôn nhân trước đây của họ từng mang đến cảm giác rất đặc biệt, không quá phô trương nhưng đủ để người ta tin rằng giữa họ tồn tại sự chân thành. Khi họ ly hôn, nhiều người không cảm thấy tức giận mà chỉ thấy tiếc, giống như chứng kiến một câu chuyện còn dang dở bị buộc phải dừng lại giữa chừng. Những hình ảnh gần đây càng làm cảm giác ấy mạnh hơn. Trong một lần xuất hiện tại sân bay, cả hai được cho là đi cùng lịch trình. Dù không bước cạnh nhau suốt quãng đường, nhưng khoảnh khắc họ cùng dừng lại nói chuyện ngắn với con trai đã bị ghi lại. Triệu Lệ Dĩnh cười nhẹ khi nghe con nói điều gì đó, còn Phùng Thiệu Phong đứng bên cạnh với vẻ mặt rất dịu dàng. Chỉ vài giây thôi nhưng đủ để đoạn video được chia sẻ hàng triệu lần. Điều khiến cư dân mạng bàn tán nhiều nhất chính là sự thoải mái giữa họ. Sau ly hôn, nhiều cặp đôi nổi tiếng thường cố giữ khoảng cách rõ ràng trước công chúng để tránh tin đồn, nhưng giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại tồn tại một kiểu tự nhiên rất khó giải thích. Họ không cố tạo cảm giác thân mật, nhưng cũng không mang dáng vẻ xa lạ. Có người nói rằng đó chỉ là sự trưởng thành của hai người lớn từng đi qua hôn nhân, nhưng cũng có người cho rằng đôi khi sự bình tĩnh ấy lại chính là dấu hiệu của một mối quan hệ đã vượt qua giai đoạn tổn thương dữ dội nhất. Một số nhà bình luận giải trí cho rằng nếu thật sự có chuyện tái hợp, điều đó sẽ hoàn toàn khác với lần đầu họ đến với nhau. Bởi sau ly hôn, con người thường hiểu rõ giá trị của đối phương hơn trước, những cảm xúc bốc đồng sẽ giảm đi, thay vào đó là sự thận trọng và thực tế hơn. Nếu một cặp đôi có thể quay lại với nhau sau khi đã trải qua đổ vỡ, điều giữ họ lại không còn đơn thuần là cảm xúc mãnh liệt nữa mà là sự thấu hiểu sâu sắc về những điều đã mất. Đó cũng là lý do đoạn clip ngắn kia gây chấn động đến vậy.
Nó không chỉ khiến người ta tò mò về việc liệu họ có tái hôn hay không, nó còn làm sống lại cảm giác rằng đôi khi trong tình yêu, những câu chuyện tưởng đã kết thúc vẫn có thể mở ra một chương khác. Có những cuộc chia tay kết thúc bằng sự oán giận, có những người sau khi rời xa sẽ không bao giờ muốn nhìn lại nhau, nhưng cũng có những mối quan hệ dù đã tan vỡ vẫn giữ lại một sợi dây rất đặc biệt, không quá rõ ràng, không dễ gọi tên, nhưng luôn tồn tại ở đâu đó giữa hai người. Điều khiến công chúng bị ám ảnh bởi câu chuyện này có lẽ nằm ở chỗ họ nhìn thấy trong đó hy vọng về duyên quay lại. Trong thực tế, rất nhiều người từng trải qua cảm giác mất đi một người mà mình nghĩ là đúng. Vì thế khi nhìn thấy hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đứng cạnh nhau lần nữa, người ta không chỉ nghĩ về họ, người ta còn nghĩ về chính những điều dang dở trong cuộc đời mình. Nếu đoạn clip kia là thật, đó sẽ là một trong những cuộc tái hợp gây chú ý nhất làng giải trí nhiều năm qua, nhưng nếu nó không thật, thì phản ứng mạnh mẽ của công chúng vẫn cho thấy một điều rất rõ, rất nhiều người vẫn chưa hoàn toàn khép lại câu chuyện của họ trong lòng. Có lẽ bởi vì tình yêu giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chưa từng giống một câu chuyện cổ tích hoàn hảo, nó có khoảng cách, có áp lực, có những điều không thể giải thích rõ ràng, nhưng chính sự không hoàn hảo ấy lại khiến nó giống thật hơn rất nhiều. Và đôi khi, những câu chuyện thật mới là những câu chuyện khiến người ta nhớ lâu nhất. Sau khi đoạn clip ngắn ấy lan truyền khắp mạng xã hội, mọi thứ dường như không còn dừng ở mức một tin đồn giải trí nữa. Câu chuyện về Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong bắt đầu trở thành một hiện tượng cảm xúc. Người ta không chỉ bàn tán xem clip là thật hay giả, người ta bắt đầu đào lại toàn bộ hành trình của họ, từ lúc quen nhau, kết hôn, ly hôn cho đến những lần hiếm hoi xuất hiện cùng nhau sau đó. Và càng nhìn lại, cư dân mạng càng cảm thấy câu chuyện này có quá nhiều chi tiết khiến người ta không thể ngừng suy nghĩ. Một số blogger giải trí bắt đầu tổng hợp lại những hình ảnh gần đây của hai người. Có người nhận ra rằng trong vài tháng gần nhất tần suất họ bị bắt gặp cùng xuất hiện tăng lên đáng kể. Không phải kiểu cố tình công khai trước truyền thông, mà là những khoảnh khắc rất đời thường. Có lúc là cùng đưa con trai ra ngoài, có lúc là xuất hiện gần nhau trong cùng một khu vực tại sân bay. Có lần lại là hình ảnh được cho là cả hai cùng bước ra từ một nhà hàng vào buổi tối muộn. Điều đáng nói là dù những bức ảnh ấy không quá rõ ràng, nhưng cảm giác giữa họ lại khác hẳn thời gian ngay sau ly hôn. Khi mới chia tay, sự xuất hiện của họ thường mang cảm giác giữ khoảng cách, nhưng trong những hình ảnh gần đây, cư dân mạng nhận ra một sự mềm mại rất khó diễn tả. Không phải tình cảm phô trương, không phải kiểu cố ý thể hiện, mà giống như hai người đã đi qua quá nhiều sóng gió nên cuối cùng trở nên bình tĩnh hơn khi ở cạnh nhau. Một đoạn video đặc biệt gây chú ý ghi lại khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh bước xuống xe trong khi Phùng Thiệu Phong đứng cạnh con trai. Khi cô tiến lại gần, đứa bé lập tức chạy về phía mẹ, còn Phùng Thiệu Phong vô thức đưa tay đỡ lấy vai cô vài giây để tránh va chạm giữa đám đông. Chỉ là một động tác rất nhỏ, nhưng chính sự tự nhiên ấy khiến cư dân mạng gần như bùng nổ. Nhiều người nói rằng những cử chỉ vô thức thường khó giả vờ nhất, bởi nếu giữa hai người thật sự hoàn toàn xa lạ sau ly hôn, rất khó để tồn tại sự ăn ý tự nhiên đến vậy. Những người từng trải qua hôn nhân càng dễ nhận ra điều đó hơn. Một ánh mắt quen thuộc, một phản xạ quan tâm vô thức, một khoảng cách gần gũi không cần cố gắng, tất cả đều là thứ rất khó che giấu hoàn toàn. Sau khi clip tái hôn xuất hiện, mạng xã hội gần như chia thành hai luồng ý kiến lớn. Một bên cho rằng đây chỉ là sản phẩm cắt ghép hoặc một buổi tiệc riêng bị hiểu lầm. Họ cho rằng trong thời đại công nghệ hiện nay, việc tạo ra một đoạn video gây hiểu lầm không hề khó. Nhưng bên còn lại tin rằng không có tin đồn nào tự nhiên bùng nổ mạnh đến vậy nếu trước đó không tồn tại quá nhiều dấu hiệu khiến công chúng liên tưởng. Điều đặc biệt là lần này, hầu như không có nhiều bình luận tiêu cực. Phần lớn cư dân mạng đều bày tỏ sự xúc động nhiều hơn là tò mò. Có người viết rằng, nếu thật sự quay lại thì đây sẽ là chuyện khiến tôi tin vào tình yêu lần nữa. Người khác lại bình luận, có những người chỉ sau khi mất đi mới hiểu đối phương quan trọng thế nào. Một tài khoản nhận được hàng chục nghìn lượt thích khi viết có lẽ họ chưa bao giờ hoàn toàn buông bỏ nhau. Càng về sau, cư dân mạng càng đào sâu vào những phát biểu cũ của Phùng Thiệu Phong. Trong một cuộc phỏng vấn nhiều năm trước, anh từng nói rằng tình yêu giữa anh và Triệu Lệ Dĩnh không giống chuyện cổ tích mà giống như những khoản đầu tư đầy rủi ro. Khi câu nói ấy bị chia sẻ lại, rất nhiều người bỗng nhìn nó theo một cảm xúc khác. Ngày trước, người ta nghĩ đó là lời nói đầy bi quan về tình yêu, nhưng lúc này, nhiều người lại cho rằng nó phản ánh rất đúng tình trạng của họ. Bởi tình yêu trưởng thành vốn không hoàn hảo, nó không phải lúc nào cũng đi theo đường thẳng, có những mối quan hệ phải đi qua mất mát, khoảng cách và cả chia ly trước khi hiểu rõ giá trị của nhau. Một số chuyên gia tâm lý tình cảm cũng tham gia bàn luận về hiện tượng này. Họ cho rằng các cặp đôi từng trải qua hôn nhân thường có một kiểu liên kết rất đặc biệt, nhất là khi giữa họ còn có con cái. Sau ly hôn, cảm xúc có thể thay đổi nhưng ký ức và sự gắn bó không dễ biến mất hoàn toàn. Nếu hai người chia tay trong hòa bình, không tồn tại sự tổn thương quá lớn hay thù hận, khả năng tái kết nối trong tương lai vẫn luôn tồn tại. Điều này khiến cư dân mạng càng chú ý hơn đến những hình ảnh gần đây của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Người ta bắt đầu soi từng ánh mắt,
từng khoảng cách đứng cạnh nhau, thậm chí từng biểu cảm nhỏ khi họ xuất hiện cùng con trai. Trong một đoạn clip khác, khi con trai chạy về phía trước quá nhanh, cả hai gần như cùng lúc bước lên theo phản xạ. Khoảnh khắc ấy khiến nhiều người xúc động vì trông họ giống một gia đình bình thường hơn là hai người đã ly hôn. Có lẽ chính sự bình thường ấy mới là thứ khiến công chúng rung động nhất. Bởi trong thế giới giải trí, nơi mọi thứ thường được xây dựng quá hoàn hảo, hình ảnh hai con người từng yêu nhau, từng tổn thương và có thể đang học cách bước lại gần nhau một lần nữa lại mang cảm giác rất thật. Một blogger nổi tiếng từng viết rằng điều khiến công chúng ám ảnh với câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không phải vì họ là ngôi sao, mà vì trong họ có hình bóng của rất nhiều người ngoài đời thực. Những người từng yêu sâu đậm, từng chia tay trong tiếc nuối, và từng có lúc tự hỏi liệu nếu gặp lại vào một thời điểm khác mọi chuyện có thể khác đi hay không. Đó cũng là lý do đoạn clip tái hôn kia trở thành một hiện tượng lớn như vậy. Nó không chỉ là một video vài chục giây, nó giống như một cánh cửa hy vọng đối với những người vẫn tin rằng có những mối quan hệ dù đã tan vỡ vẫn có thể tìm lại nhau bằng một phiên bản trưởng thành hơn. Những ngày sau đó, truyền thông tiếp tục săn đón mọi thông tin liên quan đến họ. Nhưng điều thú vị là cả Triệu Lệ Dĩnh lẫn Phùng Thiệu Phong đều không lên tiếng quá mạnh để phủ nhận. Sự im lặng ấy lại càng khiến mọi thứ trở nên khó đoán. Có người cho rằng đó chỉ là cách họ tránh tạo thêm chú ý. Nhưng cũng có người tin rằng đôi khi im lặng chính là dấu hiệu của những cảm xúc không dễ gọi tên. Nếu thật sự tái hợp, có lẽ tình yêu lần này của họ sẽ rất khác. Không còn là sự bồng bột của cảm xúc mới mẻ, không còn những kỳ vọng màu hồng như lần đầu bước vào hôn nhân, mà là một sự lựa chọn trưởng thành hơn sau khi đã hiểu rõ điểm mạnh, điểm yếu và cả những tổn thương của nhau. Có những người chỉ thật sự hiểu giá trị của một mối quan hệ khi đã từng đánh mất nó, và cũng có những câu chuyện tưởng đã kết thúc lại bất ngờ mở ra thêm một chương mới khi cả hai đã đủ trưởng thành để nhìn nhau bằng ánh mắt khác trước. Có thể đoạn clip kia chỉ là tin đồn, có thể tất cả chỉ là sự tưởng tượng của công chúng. Nhưng cảm xúc mà câu chuyện này tạo ra là thật, bởi ở đâu đó trong lòng rất nhiều người vẫn luôn tồn tại niềm tin rằng nếu hai người từng thật lòng yêu nhau, duyên phận đôi khi vẫn sẽ tìm cách đưa họ quay trở lại bên nhau một lần nữa.